chơi mà Luôn. luôn rồi nằm như trái vậy trái ngập không được mùi chui trái cò Làm lá này. Trái đông đông khơi trái ngập luôn, chuộng ngập. đỏ cò này Nào chuộng phong ruộng nó ấy. trái Ôi mình làm bị cái lọc cò nhỉ. ôi mà đỏ cò xôm này ô thả xong một lọc đỏ cò bô mà sạt rình đe như ơi không bó thế này mưa này ô thật thật o là con sao đang mò tiền mấy vòng lang o thòng men lăng thế này ngu này ngu phá đầy rồi ạ thông lên ô này con trai ấy nhiêu bắt con trai đây con trai 10 trai đó iya trai kerang đỏ cò này trai thòng mọi người này Khmer skill rồi đây ô đây bố sao là côn nữa này cái nhẹ Tiếp đó to. Côn như này, mạnh vô tôi. Côn vào đây, đỏ co này. Trồng một cái thang. Tiếp đó. Chân vô côn như